Hello, chào mừng tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh Ngành May Mặc nha. Thì mấy bữa hôm nay mình có nhận được một số cái inbox và một số câu hỏi của tất cả anh chị em kêu mình làm một cái video hướng dẫn mọi người cách để chỉnh chân vịt và vàng lừa, may thế nào để may vải dày, vải mỏng, và cũng hướng dẫn anh chị em cái cách chỉnh để như thế nào để cho nó hết cái bệnh mà bị lùa vải á mọi người. Có nghĩa là cái thân trên và cái thân dưới khi anh chị em đặt vô trùng nhau, nhưng mà khi mình may tới cái đoạn cuối cùng á thì nó sẽ bị xô le, là gọi là nó bị lùa vải. Và mình cũng thấy có rất là nhiều anh chị em nói là comment là cái bệnh mà bị khi mà mình may hàng á, nó bị lạng qua lạng lại, nó không có đi một cái đường thẳng á mọi người, nó bị lạng ha, chạy hàng nó bị lạng ha. Và mình cũng thấy có rất là nhiều anh chị em chưa có biết chỉnh cái chân vịt này nè, và chưa có biết chỉnh như thế nào là cho nó đúng. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video này để hướng dẫn tất tần tật từ A tới Z về chân vịt nè, và cũng như là may dày, may mỏng nè, và chỉnh như thế nào để cho nó hết bị lùa vải ha mọi người. Và tiếp theo là ở đây hôm nay mình có chuẩn bị một số cái chân vịt để giới thiệu cho tất cả anh chị em. Chân vịt, vàng lừa tất cả đều là khác nhau hết, và mình sẽ nói cái công dụng của tất cả các chân vịt và vàng lừa ở đây cho tất cả anh chị em hiểu, và anh chị em có thể mua về và mình sử dụng. Rất là nhiều loại chân vịt nhựa nè, 3 ly 5 ly đó mình, hay là chân vịt để may dây kéo đó. Những cái công dụng của tất cả các loại chân vịt thì mình sẽ chia sẻ cho tất cả anh chị em. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu video để hướng dẫn tất tần tật từ A tới Z. Thì cái bệnh tiếp theo là cái bệnh bị lùa vải, nhiều anh chị em có hỏi mình ha. Thì nguyên nhân nó lùa vải là như thế nào? Thì khi mà anh chị em đặt miếng vải vào á, thì cái bàn lừa ở dưới đây nè, nó sẽ đi cái hành trình, nó đi, nó kéo vải đi. Thì khi mà nó kéo đi á, thì cái lớp dưới nó sẽ đi nhiều hơn cái lớp ở phía bên trên. Vì khi cái bên trên á, nó chỉ ăn vào cái mặt chân vịt thôi, còn cái lớp dưới á, thì nó sẽ được cái bàn lừa mình nó kéo đi nè anh chị em ha. Khi mà anh chị em quay á, thì cái bàn lừa mình nó sẽ nhảy và nó kéo đi, và cái lớp trên á thì nó phụ thuộc vào cái lực ép của cái chân vịt của mình. Thì nhiều khi anh chị em mà dặn cái đồng tiền nè, cái áp lực chân vịt nè, ở đây là cái áp lực chân vịt nè, nãy nhá, là mình dặn cái lò xo mọi người, thì nó làm cho cái chân vịt mình nó nặng quá, nó rất là nặng, thì nó làm cho cái lớp ở phía trên á, nó không có đi được, nó không có lướt được về phía sau, thì nó đẩy cái lớp trên về phía trước, và cái lớp ở phía dưới có cái bàn lừa nè thì nó đẩy ra phía sau, thì nó tạo cho mình một cái lớp vải nó bị lùa. Lớp dưới đi nhưng mà lớp trên nó không có đi được bao nhiêu hết, thì nó khi mà mình may tới cái đoạn cuối cùng á, thì nó sẽ bị xô le, gọi là nó bị lùa vải nha mọi người. Thì cái trường hợp này á, thì anh chị em có thể là mình xả cái đồng tiền này ra, cái đồng tiền này ra cho nó nhẹ, cho cái lò xo nó giảm lực lại, là mình cầm cái chân vịt nè, anh chị em nhấc lên, cảm thấy nó bớt nặng đi là được. Tại vì anh chị em siết cái đồng tiền nó nặng quá, thì cái chân vịt mình nó đè nặng quá, đè càng nặng xuống thì nó lại càng khó đi, và nó đẩy cái lớp ở phía trên, lớp vải phía trên nó đẩy về đây, và cái lớp mà ở dưới nó tiếp xúc với cái bàn lừa, cái gai bàn lừa nó sẽ đẩy cái lớp dưới đi thì nó làm như vậy là xô le. Thì nếu mà anh chị em mà gặp cái trường hợp mà gặp những cái loại vải mà nó khó đi á, thì anh chị em nên mình thay những cái chân vịt nè, chân vịt nhựa nè ha. Thì cái chân vịt nhựa này có tác dụng là nó làm cho cái lớp trên của mình nó lướt đi dễ dàng hơn. Thì nó không có như những cái chân vịt bằng sắt này, hợp kim này, thì nó khi mà gặp những cái hàng khó nó sẽ rất là khó đi. Khi mà anh chị em gặp những cái loại vải nào mà nó lùa khó chịu á, hay là nhà may những cái đơn hàng khó, thì anh chị em nên thay những cái chân vịt nhựa vào, thì mình sẽ khắc phục được cái bệnh mà bị lùa vải ha. Ok, thì tiếp theo là cái bệnh mà bị mình may hàng nó bị lạng qua đây, hay nó lạng qua đây ha mọi người. Thì cái nguyên nhân nó bị lạng á, là thường là nó do bàn lừa và chân vịt thôi. Có nghĩa là khi mà anh chị em, có nhiều khi anh chị em gắn cái bàn lừa cái chân vịt của mình nó bị nghiêng, cái chân vịt của mình nó bị nghiêng qua một bên, hoặc là nó nghiêng qua bên đây, thì
nó sẽ làm cho khi mình may á, cái mặt tiếp xúc của cái vải á, nó vào chân vịt với bàn lừa nó sẽ bị nghiêng, nó sẽ làm cho khi mình may thì nó có cảm giác nó bị lùa qua một phía hoặc bên đây ha. Thì cái cách khắc phục là anh chị em kiểm tra coi cái chân vịt của mình nè nó có bị mòn hay không. Kiểm tra ở phần phía dưới nè, anh chị em mở cái chân vịt ra và anh chị em kiểm tra cho mình, kiểm tra coi ở dưới chân vịt này nhiều khi nó bị mòn ha, nó bị mòn một bên thì khi mà mình may vải á, nó tiếp xúc không có được đủ, nó bị mòn nhiều cái chân vịt nó cũng bị mòn nha anh chị em ha. Đó, anh chị em nên kiểm tra và thay cái chân vịt mới. Và cái bàn lừa cũng vậy, cái bàn lừa nhiều khi nó cũng bị mòn nha anh chị em. Đó, nó bị mòn một bên, nó xéo nghiêng qua một bên nha nè. Khi mình đặt miếng vải vào đó, thì mình may nó sẽ bị lạng, nó không có khi mà nó tiếp xúc giữa mặt chân vịt nè và mặt bàn lừa nè, nó phải tiếp xúc đầy đủ, nó phải thẳng và nó không có bị nghiêng. Thì nếu mà bị nghiêng, bị xéo hay là chân vịt của mình nó đã bị mòn, nó bị mòn một bên hoặc là bàn lừa mình cũng bị mòn một bên thì nó tạo ra cái hiện tượng là anh chị em chạy thì anh chị em có cảm giác nó sẽ bị lùa, chạy cái nó bị đảo qua một bên á, bị méo qua bên đây hoặc bên đây ha. Đó thì đó là cái nguyên nhân. Anh chị em có thể là kiểm tra lại coi mình gắn chân vịt đúng chưa, và anh chị em kiểm tra coi chân vịt mình nó có bị mòn hay không, kiểm tra dưới đáy chân vịt nè nó có bị mòn ở một bên nào không, và cái bàn lừa cũng vậy. Đó thì đó là cái nguyên nhân nha. Ok, thì đầu tiên mình sẽ mở cái nắp mặt nạ này ra nè mọi người. Thì bây giờ mình sẽ mở cái nắp mặt nạ này ra và mình sẽ hướng dẫn tất cả anh chị em cái cách như thế nào để mình gắn cái chân vịt cho nó đúng, và cũng như là hướng dẫn anh chị em cái nguyên lý hoạt động của cái chân vịt này, để cho anh chị em có nhiều khi anh chị em bị sự cố nào ở cái chân vịt này á, thì anh chị em có thể tự sửa chữa tại nhà được nha. Ok, thì trước khi hướng dẫn anh chị em cách chỉnh chân vịt và mình chỉnh như thế nào cho nó đúng, thì mình sẽ giới thiệu sơ qua cái chân vịt cho anh chị em hiểu trước nha, hiểu sơ trước về nó. Thì ở đây là một cái chân vịt nè, thì cái chân vịt là ở đây, thì ở trên đây là cái cốt nó dẫn lên cái lò xo để ép chân vịt nè. Thì ở đây nó có một cái con ốc gọi là con ốc chỉnh chân vịt, chỉnh cho cái chân vịt mình nó đi qua đi lại mọi người ha, gọi là ở đây là cái con ốc để mình chỉnh chân vịt nè ha. Và tiếp theo ở trên đây là một cái lò xo để nó ép cái chân vịt mình, nó tạo cái độ nặng, nó ép xuống cho cái chân vịt mình nó đi xuống. Đây là cái lò xo để ép chân vịt nè, gọi là áp lực đó mọi người. Thì ở trên đây nó sẽ có một cái con ốc để mình dặn nặng nhẹ. Mình dặn vô á, thì cái lò xo nó đi xuống thì nó làm cho cái chân vịt của mình nó nặng ha, nó nặng hơn, và mình xả ra thì nó làm cho cái chân vịt mình nó nhẹ đi. Đó thì chỉ có như vậy thôi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách gắn chân vịt như thế nào là đúng. Thì cái chân vịt anh chị em kiểm tra như thế nào là đúng, thì trước tiên anh chị em quay cây kim xuống nè, quay cây kim xuống tận cùng ha, và anh chị em kiểm tra cho mình, thứ nhất là cây kim có nằm giữa cái chân vịt hay không, nó có bị đá bị kẹt hay không, và cái thứ hai anh chị em kiểm tra coi cái chân vịt mình nó có bị hở lên hay không nè, nó hở hay là thì cái chân vịt của mình nó phải sát xuống cái mặt nguyệt thì mới là ok. Thì bây giờ mình gặp khá là nhiều cái trường hợp này mà anh chị em hay bị như thế này, khi mà anh chị em thay cái chân vịt á thì nó bị hở lên, thì anh chị em không có biết giải quyết như thế nào, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em. Thì bây giờ mình sẽ thay cái chân vịt này vào và hướng dẫn anh chị em nha. Bây giờ mình sẽ thay vào nè. Đó, bây giờ mình sẽ thay cái chân vịt này vào. Đó, mình thay trở lại cũ và mình dặn ốc lại như cũ. Khi anh chị em siết ốc á, thì anh chị em nên dỡ cái chân vịt này lên như vậy nè, rồi anh chị em đẩy cái chân vịt nó lên cho nó lên sát phía trên là mình mới bắt đầu dặn ốc nha. Đó thì như vậy mới đúng. Thì khi mà anh chị em sẽ thay chân vịt nó, anh chị em không để ý á, thì khi bây giờ nè mình quay cái kim xuống nè, mình quay cái kim xuống thì cái chân vịt của mình nó bị hỏng lên như vậy. Đó thì cái chân vịt này nó không có bị hỏng, nhưng mà tại sao mình lại thay cái chân vịt này lên vào cái chân vịt khác vào thì nó lại bị hỏng. Cách khắc phục là như thế nào? Tại vì khi hai cái chân vịt này nó hai cái đầu này nè, chân vịt này sẽ không có bằng nhau nha, hai cái đầu này chân vịt này nó sẽ không bằng nhau nè. Khi mà anh chị em thay vào, anh chị em không để ý á, thì nó rất là dẫn tới cái tình trạng mà chân vịt của anh chị em bị hở. Như vậy là không có chạy được đâu, chạy nó rất là bị lì. Thì hiện tại bây giờ là cái chân vịt của mình đang bị hở nè.
Đó, nó bị hở lên khi mình thay cái chân vịt này vào. Dù nó cũng giống nhau nhưng mà khi mình thay vào á, thì nó sẽ bị hở nha mọi người. Đó. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người chỉnh nè. Thì đây là cái con ốc để chỉnh cái chân vịt. Thì bây giờ mình sẽ nới nó ra nè. Nới cái con ốc này ra thì tự nhiên cái áp lực của cái lò xo nó sẽ đẩy cái chân vịt mình nó đi xuống. Thì ở đây nó có một cái cốt nè mọi người. Thì con ốc này là con ốc để nó kìm cái cốt lại. Thì bây giờ mình chỉ cần nới lỏng cái con ốc này ra nữa là ok. Thì bây giờ mình khi mà luôn á, khi mà anh chị em gắn chân vịt á, thì anh chị em nên chỉnh chân vịt á, thì anh chị em phải quay cái kim nó đi xuống. Thì khi kim đi xuống thì cái bàn lừa mình nó sẽ hụp xuống thì mình mới chỉnh được nha. Còn nếu mà cái bàn lừa mình nó trồi lên á, nó trồi lên cao á, thì mình sẽ không chỉnh được đâu, chỉnh nó không có chính xác được ha. Và mình phải, bây giờ là mình sẽ xả con ốc này ra nè, xả con ốc này ra. Đó thì bây giờ là anh chị em có thấy cái chân vịt mình nó đã hạ xuống. Thì cái con ốc này là cái con ốc để giữ cái cốt của cái chân vịt lại. Thì bây giờ mình xả con ốc này ra thì cái cốt nó có lò xo ở đây, nó sẽ ép cái cốt mình đi xuống. Thì bây giờ cái chân vịt của mình đã sát với cái mặt nguyệt rồi nè. Anh chị em thấy nó không có còn bị nhấp nhô nữa, mình vịn nó không còn bị nhấp nhô nữa. Và bây giờ khi mình đã xả con ốc này ra rồi á, thì bây giờ là anh chị em có thể chỉnh được qua lại nè, chân vịt mình nó qua lại. Thì bây giờ anh chị em nhắm như thế nào cho cây kim mình nó nằm ở giữa. Thì bắt đầu anh chị em mới siết con ốc này lại ha, siết con ốc để giữ cái cốt này lại là. Và trong khi đó anh chị em phải cần đè vòng cho cái này có nhiều khi nó đi lên đi xuống nha. Đó, cái giữ cái cốt này nè, đi lên đi xuống. Nhiều khi anh chị em đá chân vịt đó, thì cái này nó đi lên. Thì khi mà mình chỉnh á, thì mình phải đẩy cái giữ cốt này nè, nó đi xuống hết phía dưới ha. Và mình sẽ siết lại thì nó mới là ok. Đó. Thì như vậy bây giờ nè anh chị em nhìn cái chân vịt của mình nè. Đó, khi mà anh chị em mà gắn chân vịt mà nó ok, thì khi mà anh chị em nè đụng nó không có bị nhấp nhô giống hồi nãy ha. Đụng nó vào nó là nó sát với cái mặt nguyệt rồi thì nó đâu có nhấp nhô được. Nếu mà anh chị em mà gắn mà cái chân vịt mình á, khi mình quay kim xuống á mà nó hở á, quay kim xuống hết mà nó còn hở á, thì chạy nó rất là dễ bị lạng và nó không có được lướt cái vải mình đâu. Nó thật ra là may không có được luôn á. Thì bây giờ mình đã gắn cái nắp lại. Thì khi mà anh chị em mà chỉnh chân vịt á, thì anh chị em chỉ mở cái nút này ra nè, anh chị em xỏ cái vít vô là anh chị em thấy có con ốc. Thì nãy mình mở ra để hướng dẫn anh chị em thật là chi tiết và cho anh chị em thật là dễ hiểu, thì mình mới mở cái nắp này ra. Còn trong khi chỉnh thì anh chị em chỉ cần xỏ cái vít này vào đây là anh chị em chỉnh là ok ha.